Đây là cái MacBook Pro Mid 2012 với 4GB RAM. Thì hôm nay mình sẽ nâng cấp nó lên 16GB RAM. Thì với dòng MacBook Pro Mid 2012 này thì có một cái bộ RAM mà tương thích rất là lớn. Apple nói là nó chỉ hỗ trợ 4GB RAM, nhưng mà thực tế thì người ta có thể nâng cấp lên 16GB. Thì đây là cái bộ RAM Crucial 16GB nguyên một bộ, là được thiết kế dành riêng cho Mac. Thì bộ này hiện tại đang bán trên Amazon khoảng 75 đô, thêm thuế lên chắc cũng lên khoảng 80 mấy đô. Thì trên tùm lum shop cũng đang bán với giá 2 triệu mốt, nhưng mà như là hết hàng rồi. Thì đây là bộ RAM. Thì cái MacBook này vẫn còn bảo hành. Cái MacBook này vẫn còn bảo hành. Bạn thấy ở đây có tem bảo hành. Nhưng mà nếu mà đem cái MacBook này ra tiệm thay RAM thì thôi, thay ở nhà luôn, mình cũng không cần bảo hành cho lắm, xui chịu thôi. Thì ở đây nếu mà đục tem bảo hành rồi thì khỏi bảo hành luôn. Thì bây giờ mình sẽ mở, đầu tiên chúng ta sẽ mở mấy con vít này ra. Ở đây có rất là, mình sẽ mở ra. Đây mình sẽ gỡ cái tem bảo hành ra, chắc không gỡ được rồi. Vậy là coi như là mất bảo hành rồi. Rồi, mình sẽ mở ra. Thì ở đây là cái ổ cứng của nó, mấy nhìn thấy like. Còn đây là cái ổ CD, ở đây là cái ổ CD-ROM. Thì ở phần sau mình sẽ thay luôn cái ổ HDD này và gắn vào nó một cái ổ SSD. Thì riêng cái dòng MacBook cũ, MacBook Pro 2012 như thế này thì ở trên mạng nó có bán một cái khay. Ở đây mình sẽ tháo cái ổ CD này ra, mình gắn cái khay đó vào, sau đó mình lấy cái ổ HDD này mình bỏ vào đây, bỏ vào cái ngang bên đây. Thì nó cái Mac này nó sẽ chạy với 2 ổ đĩa. Ở đây là ổ mình sẽ thay ổ SSD, và cái ổ này mình sẽ đem qua đây. Thì cái phần đó mình sẽ hướng dẫn sau, tại vì nó có những cái con vít dụng cụ để mở ra mà hiện tại mình chưa có, cho nên đó mình sẽ hướng dẫn sau. Còn hôm nay mình chỉ làm một thao tác đơn giản nhất cho cái MacBook Pro này, đó là thay RAM. Thì ở đây nó xài RAM Hynix là 2 thanh, một thanh 2 RAM 2GB. Thì trước tiên thì mình sẽ mở cái dây nguồn kết nối pin với lại cái mainboard, mình sẽ mở ra để đảm bảo an toàn.
xoay lại. Đây, nó tháo ra. Rồi. Ok, thì bây giờ chúng ta sẽ tháo RAM. Thì ở đây nó có hai cái khóa bảo vệ. Ở đây mình sẽ mở ra. Nó sẽ bung ra. Đây ta chỉ cần kéo ra thôi. Bung ra. Đây. Và trên đây cũng vậy. Bung ra. Tháo ra. Thì mình sẽ thay cái bộ RAM này vào. Thì cái bộ RAM này được đánh giá là tương thích với cái mạc, rất là nhiều dòng mạc, trong đó có cái mà ta strap nó vào. Thì ở đây nó có dễ dàng nhìn thấy là cái phần bên đây là phần ngắn và phần bên đây dài, thì nó sẽ ráp vào tương ứng như thế này. Ráp ở dưới trước. Đẩy nhẹ như thế này là nó ok. Rồi bây giờ mình sẽ nhấn nó xuống. Nó sẽ kêu cái tách. Rồi tiếp theo nhấn xuống. Rồi cái khóa nó tự động nó bấm vào. Ok, bây giờ ta sẽ cắm nguồn vào. Ok, đơn giản. Thì mình sẽ lắp nó vào. Vậy là xong. Bây giờ mình sẽ mở nó lên để kiểm tra xem nó có nhận đủ RAM hay không.
Bây giờ chúng ta sẽ kiểm tra cái dung lượng RAM của nó. About this mark. Ở đây chúng ta thấy nó nhận được 16 GB of RAM. Với cái dung lượng RAM như thế này thì thực tế nếu nhu cầu bình thường thì có thể sử dụng sẽ không bao giờ với được 16 GB. Nhưng mà nếu mà chúng ta chạy thêm những cái máy ảo, ví dụ như chúng ta thể cài thêm một cái máy ảo chạy Windows và set cho nó 8 RAM GB là chạy rất là khỏe. 18 GB RAM. Các ứng dụng thì nó sẽ load nhanh hơn, nhưng mà thực tế thì với cái ổ cứng HDD như thế này thì cái tốc độ load ứng dụng cũng không có nhanh lắm, do đó cần phải có thể phải nâng cấp thêm cái ổ cứng SSD. Thì phần nâng cấp mình sẽ có một cái video sau.